trai tôi, một ảo thuật gia. Anh ta chết khi đang diễn màn chặt xác trước hàng trăm ánh mắt, cơ thể anh bị cắt thành từng mảnh. Lúc khâm liệm, tôi thấy trong dạ dày anh có một mảnh giấy, trên đó viết: bé yêu, phép màu vĩ đại nhất thế kỷ đã bắt đầu. Đợi đến ngày thần ngã xuống, anh sẽ hồi sinh. Tôi là nhân viên khâm liệm, đêm nay tôi sẽ khâu lại thi thể của anh. Anh chết trong buổi biểu diễn đầu tiên. Trong tiết mục chặt người ra làm đôi, anh bị cưa vụn thành hàng chục khúc. Tôi ngã gục tại chỗ, khóc như điên, từng chứng kiến nhiều cái chết, nhưng chưa gì khiến tôi rùng mình đến vậy. Điều tôi không hiểu là, trong hộp ảo thuật, xác anh nát vụn khắp nơi, chỉ khuôn mặt anh vẫn nguyên vẹn. Khóe môi nhếch lên, nở một nụ cười quái dị. Chúng tôi yêu nhau nhiều năm, tôi hiểu rõ từng thói quen của anh. Chỉ khi anh tận hưởng ánh đèn sân khấu mới có nụ cười như thế, nhưng ai lại cười khi bị giết? Cái chết của Faker khiến cả thế giới rúng động. Một ảo thuật gia vô danh bỗng thành cái tên ai cũng biết. Người ta gọi anh là thiên tài phép thuật, tiếc nuối cho một linh hồn rơi xuống. Có phải ai đó ganh tị, đã giở trò trong đạo cụ? Tôi không hiểu vì sao anh lại đắm chìm trong ảo thuật. Một người ít nói như anh thì đắc tội với ai? Cảnh sát nói với tôi, hung thủ là ẩn số, cơ chế trong hộp bị trục trặc. Nhưng camera lại cho thấy chỉ Faker từng chạm vào nó. Bên trong cũng chỉ có dấu tay anh. Họ nói anh tự chặt chính mình. Tôi thấy bị xúc phạm, vô lý đến mức muốn phát điên. Tôi nói, tôi hiểu anh hơn ai hết. Anh mạnh mẽ, đầy tham vọng, không thể nào tự kết liễu. Để tìm ra sự thật, tôi lao đầu vào công việc, bất chấp tất cả. Tôi bắt đầu khâu, kiên định đến rợn người. Khi khâu đến dạ dày, một mảnh giấy trượt ra ngoài. Đó là một tấm thiệp phủ bụi vàng lấp lánh. Trên đầu thiệp ghi rõ tên tôi: gửi ra bảo thân yêu, phép thuật vĩ đại nhất thế kỷ đã bắt đầu. Hãy cùng anh chứng kiến điều kỳ diệu. Tay tôi run bần bật. Mảnh giấy rơi xuống đất, tôi cúi xuống nhặt. Ngay khi chạm vào, nó bốc cháy, hóa thành một đóa hồng rực lửa. Hoa hồng, loài tôi yêu nhất. Tôi chết lặng, tim dội mạnh, quay phắt về phía bàn làm việc. Cái đầu anh đặt trên khay. Nụ cười vẫn đông cứng lại. Màn chặt xác đã cũ kỹ trong giới ảo thuật. Khán giả đều biết chẳng còn gì đáng sợ. Một trò quá dễ với Faker. Anh sẽ không dại tự sát để nổi tiếng, hay là đúng như cảnh sát nói, anh tự giết chính mình sao? Danh tiếng quan trọng đến vậy à? Quan trọng hơn cả mạng sống sao? Tôi chợt nhớ lần cuối chúng tôi cãi nhau. Anh thất bại, bị người khác cướp xuất diễn. Tâm trạng anh u ám, nóng nảy như thuốc nổ. Tôi thì quá bận, chẳng còn thời gian bên anh. Chúng tôi cãi nhau dữ dội. Anh gào lên, Gia Bảo, chẳng lẽ anh phải chết? Em mới nhìn anh một lần sao? Tôi cũng tức, buông lời độc, tốt thôi. Anh là ảo thuật gia mà, có giỏi thì biến đi. Faker chết lặng, ngồi lì, miệng lẩm bẩm. Rồi anh ngẩng lên, trong mắt lóe ánh sáng lạ. Anh sẽ làm được, anh sẽ khiến cả thế giới phải nhìn. Ánh mắt họ sẽ mãi dừng trên anh. Và giờ, anh thật sự chỉ còn là những vụ án khó nhất đời tôi. Tôi báo ngay cho đội trưởng Phương, nhưng tờ giấy đã tan thành tro, không còn bằng chứng nào. Cảnh sát chẳng tin lời tôi, họ bảo tôi đau buồn quá hóa điên. Tôi bị ép phải về nhà nghỉ ngơi. Vừa bước vào, tôi gục xuống sàn. Cha mẹ mất vì tai nạn từ sớm. Faker là người lo tang lễ thay tôi. Anh tự nhận mình là con rể. Bỗng đèn nhà bật sáng rực, tim tôi suýt nhảy khỏi lồng ngực. Tôi run rẩy đứng lên. Trên bàn ăn có bát mì thịt nóng hổi, khói còn nghi ngút, như vừa nấu xong chưa đầy 5 phút. Tim tôi đập loạn nhịp. Bên cạnh có tờ giấy viết vội: Gia Bảo, làm thêm vất vả rồi, nhưng em đã bên anh cả ngày. Anh vui lắm. Tôi nghẹn thở, chậm rãi quay đầu lại, sau lưng trống rỗng. Tôi khẽ hỏi, Faker, là anh sao? Anh còn sống à? Không ai trả lời. Từ đó, mỗi tối tôi về nhà, bàn ăn đều có sẵn một bát mì. Faker vốn vụng về, chỉ biết nấu mì. Tôi lén gắn camera trong tủ sách. Hôm sau, máy quay nằm chình ình trên bàn ăn, giấy ghi: Gia Bảo. Tôi ghét ánh mắt dòm ngó trong nhà. Tôi bắt đầu tin anh vẫn còn đâu đó. Phụ nữ rất nhạy khi bị ai đó nhìn chằm chằm. Tôi cũng vậy, không hiểu anh làm cách nào, nhưng anh đang ở đâu đó, dõi theo tôi. Dù sao, ảo thuật gia luôn quan sát khán giả mình. Họ sẽ giấu bí mật trong góc chết không ai thấy, đùa với lòng người, qua mặt mọi ánh nhìn. Mỗi ảo thuật gia giỏi cũng là kẻ nói dối bậc thầy. Ban ngày, tôi dùng chỉ khâu lại vết cắt, tiếp tục ghép lại cơ thể Faker. Da anh ta đã cứng đờ, mất hết đàn hồi, nhưng vẫn nhận ra đôi tay dài rõ ràng của anh. Tôi từng nói đôi tay này hợp làm bác sĩ hơn là ảo thuật gia, tinh tế, chuẩn xác đến lạnh người. Đồng nghiệp bên cạnh ái ngại, họ muốn giúp tôi lắc đầu. Tôi hiểu rõ anh nhất, biết đâu lại tìm ra được manh mối nào đó. Ai có thể hiểu anh hơn tôi chứ? Nhỡ đâu đây chỉ là trò ảo thuật, nhỡ tôi thật sự phát hiện được sơ hở của anh. Đêm đó, tôi kiệt sức thiếp đi, mơ màng nghe tiếng ai đó trèo lên giường. Faker thường diễn đêm, về khuya. Tiếng bước quen thuộc, tôi vô thức cọ vào cánh tay bên cạnh. Ấm nóng, chắc nịch, đúng kiểu anh hay ôm tôi ngủ. Dù tê dần cũng chẳng bao giờ buông. Sai, có gì đó sai. Từng sợi lông tay dựng đứng, nỗi sợ tràn lên, lạnh buốt. Không có tiếng vải xột xoạt khi anh cử động. Anh không mặc gì cả. Mùi formalin nhẹ nhẹ quấn quanh tôi, ngạt thở. Lúc đó tôi mới nhớ, Faker đã chết rồi. Thân thể anh nằm trên bàn mổ, cánh tay bị nghiền nát. Vậy người tôi đang tựa vào là ai? Gia Bảo, giọng nói khẽ, hãy làm khán giả của anh mãi mãi, giống như anh đang xem em vậy. Giáo sư,
Trong hồ sơ ghi rõ Faker cao 1m82 nhưng xác thì thấp hơn nhiều. Giải phẫu xác như giáp hình, nhiều phần thịt đã mất, nên sai số là bình thường. Như đo chiều cao sáng và tối. Giám đốc chưa dạy cô chuyện này sao? Chiều cao khác biệt là bởi vì có người đã trộm xác Faker khỏi nhà xác. Cả phòng chìm trong im lặng. Ánh mắt sắc lẹm của đội trưởng Phương dừng lại ở tôi. Camera cho thấy là cô, là tôi. Cánh tay tôi gối đêm qua, thật ra chính tôi mang từ nhà xác về. Tôi tháo rời từng phần xác, khâu lại, tự dựng lên ảo ảnh người yêu vẫn còn bên mình. Tiếng chuông điện thoại vang lên cạnh gối, thì ra tất cả chỉ là mơ, là đội trưởng Phương gọi cho tôi. Giáo sư Giả bảo, mời cô đến đồn cảnh sát. Chúng tôi có nghi phạm mới. Giọng nói trong mơ trộn lẫn với hiện thực. Cơn ác mộng khiến tôi choáng váng, định ngồi dậy. Tôi khựng lại. Bên gối có vài sợi tóc màu nâu sậm giống hệt của Faker. Trong căn phòng này thực sự có người thứ hai. Nghi phạm mà đội trưởng nói đến là thầy cũ của Faker, Xạ Đặc, một ảo thuật gia hàng đầu trong nước. Tôi từng cùng Faker xem ông Xạ Đặc tái hiện màn chém đầu đổi thân nổi tiếng, một trò ảo thuật giận người. Ông ta chọn khán giả ngẫu nhiên chặt đầu họ rồi nối lại ngay trên sân khấu. Nhưng Xạ Đặc chưa từng dạy tuyệt kỹ đó, còn ép Faker ký hợp đồng. Từ đó hai người trở mặt. Cắt đứt quan hệ thầy trò, Xạ Đặc hạ lệnh ngầm cấm giới ảo thuật cho Faker diễn. Một ngày trước vụ án, người ta thấy họ cãi nhau dữ dội. Mày là cái thá gì? Chỉ cần tao còn sống, tao sẽ hủy mày trước khán giả. Ban đầu, Xạ Đặc tỏ vẻ khinh khỉnh, đối diện cảnh sát chỉ lạnh nhạt, không có chém đầu đổi thân đó. Thực ra là ý tưởng của Faker, đúng chứ? Ông cướp lấy, rồi biến nó thành ông sợ hắn vạch trần nên ra tay diệt khẩu. Bây giờ hắn có nhà tài trợ, ông mất kiểm soát nên giết người. Tôi từng nói những lời cay đắng, chẳng lẽ nói năng cũng bị kết tội. Hôm xảy ra án, 3 giờ chiều ông ở đâu? Tôi ở phòng làm việc. Từ 2 đến 6 giờ tôi không có nhân chứng, không camera. Giới ảo thuật có luật riêng, bí mật là tất cả, không ai được phép bước vào. Khi Faker còn là học trò của hắn, mọi thứ đã bắt đầu trở nên khác thường. Mỗi tháng anh chỉ nhận được vỏn vẹn 2.000 tệ. Mỗi buổi diễn đều phải làm việc nặng nhất, cả những trò ảo thuật khổ cực sáng tạo cũng bị thầy cướp mất. Dù có nghi ngờ, nhưng lại thiếu bằng chứng. Từ bậc thầy ảo thuật, hắn thành kẻ trộm ý tưởng đê tiện. Các nhà hát đồng loạt trả đũa, ra tuyên bố cấm hắn biểu diễn. Vài ngày sau, Xạ Đặc chủ động đến đồn báo án. Đội trưởng Phương thở dài, hắn nói có người theo dõi, giám sát hắn, nghi là Faker. Tôi nghĩ là hắn sụp đổ vì dư luận thôi, làm ác nhiều, tự nhiên sợ quỷ gõ cửa. Khi lướt qua nhau ở hành lang, hắn bất ngờ ghé sát tai tôi. Thằng đó chắc chắn vẫn còn sống. Câu nói khiến tôi chết lặng. Tôi sững người. Hắn nhận ra sự hoảng loạn trong mắt tôi, rồi mỉm cười, ánh nhìn như xuyên thấu. Tôi cảm nhận rõ kẻ cùng loài, chỉ đồng loại mới ngửi thấy mùi máu tanh của nhau. Nếu Faker thật sự đang trả thù, anh ấy không đấu nổi Xạ Đặc. Giờ chết rồi, anh đứng ở đỉnh đạo đức. Cuộc báo thù chỉ vừa bắt đầu. Tôi tắm xong, trên gương hiện lên dòng chữ run rẩy. Gia bảo, cảm ơn vì đã hợp tác. Ngày 28 tháng 4, 8 giờ các vị thần sẽ ngã xuống. Buổi diễn tháng này của Xạ Đặc tên là Trận Chiến Thần Linh. Faker đang nhắn tôi, hoặc tố cáo, hoặc trở thành kẻ đồng lõa. Nếu Xạ Đặc chết trong buổi diễn, đó sẽ chỉ là tai nạn. Tôi rơi vào ngõ cụt, tim đập loạn. Nếu tôi nói hết cho đội trưởng Phương, mọi kế hoạch của anh có thể tan vỡ. Tôi có quyền phán xét ai sao? Chiều hôm đó tan làm, đội trưởng Phương lạ lùng đề nghị chở tôi về. Hắn đang nghi ngờ tôi ư? Tôi đã làm gì khiến hắn cảnh giác? Ngay lúc ấy, một giọng nam lạnh lẽo vang lên sau lưng. Gia bảo, cậu đã nộp mẫu Na lên trung tâm xét nghiệm, đúng chứ? Nhưng Faker rõ ràng đã chết rồi. Tại sao cô vẫn phải làm xét nghiệm đó? Hôm nay tôi có vụ khác. Đi ngang trung tâm giám định, vô tình thấy bản báo cáo cô gửi. Đúng, tôi đã đem mấy sợi tóc bên gối đi làm giám định Nga. Xạ Đặc từng tìm tôi vài lần, cứ khăng khăng rằng Faker chưa chết. Hàng xóm cũng nói gần đây có người lạ lảng vảng quanh đây. Tôi sợ có kẻ đột nhập nên đem tóc rơi trên sàn đi kiểm tra. Đội trưởng Phương không tra sâu, ngược lại còn nói cho tôi biết kết quả, trong đó có vài sợi đúng là của Faker. Đầu tôi quay cuồng, anh ấy từng quay lại sao? Nhưng nếu anh còn sống, vậy kẻ chết là ai? Nhưng một phần tóc thuộc về Faker nghĩa là gì? Câu sau khiến tôi lạnh buốt sống lưng. Kết quả Na cho thấy trong đó còn có tóc của một người phụ nữ khác. Một người phụ nữ khác? Cô không thấy là sao? Khi ấy Xạ Đặc đã cấm cửa Faker, vậy tại sao anh ta vẫn có thể biểu diễn ở nhà hát Lido lớn nhất thành phố? Hắn nói chủ nhà hát quý hắn, muốn cho hắn cơ hội. Nhưng thật ra, người giúp hắn lên sân khấu là tiểu thư Linda, con gái của ông chủ. Họ đang hẹn hò. Faker từng cười nhạo cô, nói cô cứng nhắc, vô vị, lúc nào cũng có mùi ẩm mốc, nổi tiếng xong sẽ đá cô ngay. Cô biết chuyện đó chứ? Trong tóc kia có cả Na của Linda. Hắn đưa người đàn bà khác về nhà cô ngủ. Tôi nhìn tập bằng chứng trong tay Phương, giọng bật ra gay gắt. Anh đang ám chỉ gì? Rằng tôi giết Faker vì ghen ư? Hôm xảy ra án, cô đi hội thảo, chỉ cách đó 1 tiếng đường, không có chứng cứ ngoại phạm. Tôi bật cười chua chát. Đã có người mới, hắn còn bám lấy tôi làm gì? Faker không hiểu phụ nữ đâu. Tôi yêu cầu Phương cho lục soát nhà tôi. Và rồi cảnh sát phát hiện 3 căn phòng bí mật. Một lối ra nằm ngay dưới tấm thảm trong phòng tôi. Trong căn phòng kín, cảnh sát phát hiện dấu hiệu người sinh sống. Tôi báo đội. Hôm nay là ngày 28, là ngày xem tiết mục ảo thuật mới của Xạ Đặc. Anh ta chắc chắn sẽ có mặt. Faker đã trở về. Ôi không, chính xác là anh em sinh đôi của Faker, Frank. Với tôi, anh ta như cái bóng vì hiệu ứng ảo thuật. Nhiều năm chúng tôi dùng chung một thân phận, chung cả tên, cả nghề.
thậm chí cả tại sao người chết là anh ấy chứ không phải cậu. Ngay trước khi xảy ra chuyện, Faker đặt bàn nến đắt tiền trong nhà hàng. Nếu hắn muốn chết, tại sao khi Faker kiểm tra đồ thì góc áo dính vệt sơn, nhưng người ra sau 5 phút lại không có? Cậu đã can thiệp vào đạo cụ. Frank im rất lâu, rồi mới khai tiếp. Chúng tôi mê ảo thuật từ nhỏ. Faker bên ngoài có sức diễn hơn. Tôi thích dìm đầu vào kỹ thuật, danh tính sinh đôi, mang lại cho chúng tôi đặc quyền trời cho. Lúc đó tôi chỉ chăm sao chép phép cổ, sắp thành công. Nhưng Faker voi đen nghiên cứu tôi bán cho xạ đặc. Tôi tức điên, muốn tự ra riêng. Faker ngoài mặt đồng ý nhưng lại cố tình làm tai nạn, gãy 2 ngón tay tôi. Tôi yêu Gia Bảo, không muốn chia sẻ người yêu. Nhưng Faker để được lên sân khấu lại ve vãn Linda, nên tôi quyết định giết hắn. Tôi không hề biết hắn có anh Faker chỉ từng nói bố mẹ ly dị từ nhỏ. Cậu sống với họ lâu vậy mà không thấy gì lạ, không ai nhìn ra, đừng nói tới tôi. Thầy của hắn cũng không phát hiện, đồng nghiệp của hắn cũng vậy, họ cũng không nhận ra. Họ thậm chí cùng chữa trị ở một nơi, cùng có những vết sẹo giống nhau. Các người sống chung một mái nhà, cậu chưa từng nghi ngờ sao? Chính tay tôi chôn Faker mà. Tôi còn nghi cái gì được nữa? Manh mối Frank để lại. Tao báo ngay cho đội trưởng Phương. Ông ấy nói tôi quá đau buồn, sinh ảo giác. Sau đó tôi nghe lời, đi gặp bác sĩ tâm lý. Đây, chứng cứ trong hồ sơ bệnh án, bác sĩ ghi rõ chẩn đoán. Hội chứng sang chấn, kèm ảo tưởng nhẹ. Tôi chưa bao giờ nghĩ có ai đó thật sự theo dõi tôi, giá mà tôi nhận ra sớm hơn, đã không bị dắt mũi như thế. Một tràng pháo tay vang lên. Frank bị kết án 30 năm tù. Hắn nhờ cảnh sát gửi một bó hoa hồng. Tôi biết, đó là lời xin lỗi. Tôi nắm chặt bông hồng giấy, tất cả giờ chỉ còn là ký ức. Tôi nghỉ việc, bán nhà, rồi rời khỏi đất nước này. Trước khi đi, tôi đến nhà hát Lido xem kịch. Giữa tiếng vỗ tay vang trời, một người phụ nữ ngồi xuống bên cạnh tôi, chính là tiểu thư Linda của Lido. Cảm ơn cô, vất vả rồi. Tôi nhìn lên sân khấu, không nhìn cô ấy, nhưng bàn tay trong bóng tối đã siết chặt lấy nhau. Frank tưởng mình đã giết Faker, nhưng FAKERDOU có ngu, hắn luôn có đường lui, giấu chìa khóa dự phòng ngay trong người. Khi nguy cấp có thể nôn ra, nhưng cây chìa đó, để chung với thuốc mê của tôi, liều thấp, chỉ làm tê liệt tạm thời. Tôi biết quy trình giám định pháp y, nắm rõ từng liều lượng. Tôi không cần hắn mất hết ý thức, chỉ cần trong khoảnh khắc chạy trốn đó, hắn không thể lấy chìa ra thôi. Mỗi màn ảo thuật vĩ đại đều cần một khoảnh khắc như thế, một giây bí ẩn không ai biết. Phải không, hai anh em đó đều là quỷ dữ. Họ tiếp cận những cô gái, trong bộ bài họ tẩm thuốc, làm những người không phòng bị lịm đi. Tôi là nạn nhân, Linda cũng vậy, còn nhiều cô gái nữa. Hắn làm tôi ngất, chụp nhiều ảnh để uy hiếp. Con quỷ đó mặc quần áo bảnh, vẫn cười nhởn nhơ. Mày ngày nào cũng đối mặt với người nên chết, phản ứng cũng chán như kẻ chết. Khi tôi thấy mấy tấm ảnh đó, tôi bật một tiếng cười khô, xem mình khỏa thân cũng như xem người khác. Nhưng nhiều cô gái, ngay cả Linda giàu có cũng rơi vào trầm cảm, suýt tử tự. Tôi an ủi cô ấy, lỗi không phải ở chúng ta, đừng lấy đau làm hình phạt cho mình. Tôi không quên được, nhắm mắt là hiện về, những cảnh đó lại hiện. Nhưng tôi không thể báo án, Faker xử lý rất cẩn thận, tôi chẳng có bằng chứng nào. Cô Gia bảo, chúng ta phải làm sao? Sau đó tôi lo khâm liệm cho một cô gái tự tử, phát hiện không thể tách rời Faker. Nghề của tôi là để người chết rời đi có phẩm giá. Phẩm giá là gì? Đẩy quỷ trở lại địa ngục. Đó món quà phẩm giá lớn nhất tôi cho được. Một kế hoạch ra đời. Tôi tiếp cận lại Faker. Nhanh chóng tôi phát hiện bí mật hắn. Hắn có một em sinh đôi, Frank. Tôi nhạy bén thấy đây là cơ hội. Quan hệ họ trông vững như đá, nhưng một người sáng, một người tối, không bao giờ thật sự bền chặt. Tôi không tốn nhiều công, đã khiến Frank yêu tôi. Cách làm không khó. Tôi càng ra vẻ si mê Faker, Frank càng dậy sóng trong lòng, trông như dễ chạm, nhưng lại không thể có. Làm đàn ông lầm tưởng đó là tình yêu. Cứ vậy, tôi khéo léo gieo mầm khiến hai anh em trở mặt. Bên kia, Linda liên tục gây áp lực, bắt Faker phải công khai mối quan hệ. Một khi công khai, Frank sẽ buộc phải rời khỏi tôi. Chúng tôi mài giũa kế hoạch, lật đổ rồi dựng lại vô số lần, cho đến khi mọi thứ hoàn hảo. Đêm đó ở nhà hát Lido, Linda ngồi hàng ghế đẹp nhất, tầm mắt bao quát mọi thứ. Faker bước ra, kiêu ngạo và đắc thắng. Hắn giơ điện thoại, phát trực tiếp toàn cảnh. Tôi ngồi cách đó cả trăm cây số, trong giảng đường vắng lặng, bấm vào đường link. Màn ảo thuật sắp bắt đầu, sẵn sàng chứ? Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.